Là người Việt Nam đến tuổi này mới thấy các cụ ngày xưa nói đúng phết, là vạn sự khởi đầu nan. Một trong những điều khó khăn nhất mà mình đã phải làm trong cuộc đời cho đến ngày hôm nay ấy, chính là cái việc là mình đã thành lập ra một cái công ty startup mang tên IoTeamVN. Đấy là khoảng cuối năm 2017 khi mình kết thúc công tác ở Pháp về Việt Nam. Thì mình quan sát được ở Việt Nam thì lĩnh vực năng lượng hiệu quả nó chưa thực sự phát triển. Thế nên là với cái đam mê đấy, mình và các chiến hữu đã quyết định thành lập IoTeamVN để cung cấp cái giải pháp hữu ích cho xã hội. If I had to describe IoTeamVN with one word, it would be innovative. This is a team of real pioneers that leverage creative solutions to tackle a long-standing industry challenge. However, breaking into this industry wasn't easy. IoTeamVN faced many challenges in their early days. Hiện giờ thì có rất là nhiều doanh nghiệp sản xuất ở Việt Nam, họ vẫn chưa thực sự nắm được cái lợi ích của việc giám sát năng lượng tiêu thụ trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh của mình. Cái thử thách lớn nhất mình gặp phải và những năm đầu tiên đấy là làm sao để các công ty sản xuất họ chịu dành một chút thời gian ngồi xuống và lắng nghe mình trình bày cái giải pháp của mình. Thực sự là cực kỳ khó khăn, gần như là mình không có khách hàng. Thế xong chưa kể là lại có những cái đợt cách ly giãn cách xã hội do đại dịch. Nên mình với cả các anh em ở đây thì đã có thời điểm là đã suy nghĩ là thôi chả có tương lai đâu, giải tán đi. Xong rồi giống như trong Tây Du Ký ấy, là người ta bảo chia tài sản của thầy trò, xong rồi đừng ai để đi. Và sau rồi thì kinh tế cũng ổn định trở lại và mình đã có điều kiện đi gặp lại khách hàng. Tuy nhiên thì gặp 10 công ty thì 8 bác xua tay, 2 bác đồng ý cho đến gặp thì cuối cùng may ra được 1 bác và thực sự là có hứng thú với cái mình đang giới thiệu. Bản chất thì mình xuất thân là dân kỹ thuật, chuyên về kỹ thuật, mình không quá giỏi cái lĩnh vực thuyết phục khách hàng. Mỗi một lần thất bại thì mình lại rút ra một chút kinh nghiệm. Thế nên là sau vài năm thì cái câu chuyện của mình nó cũng trở nên hay ho hơn. Nhưng nói gì thì nói, thời cơ sự đã đến với mình khi mà cuối cùng mình đã nhận được sự hỗ trợ của GIZ. From the European Union, they are introducing new policy and regulations to promote a climate-neutral production through renewable energy and resource efficiency, and with that, to do a transition to a circular economy. The Green Tech Landing Pad is a program designed for green tech startups, structured in 4 key phases. In phase 1, we identify the green innovative solution. In phase 2, we match startup with government and textile companies seeking for green innovative solution. Next, we provide capacity building to startup business needs. Finally, we support the implementations of the most potential pilot projects. Among the 20 startups nurtured from the landing pad, IoTeamVN presented the most potential pilot projects in terms of the scalability, partnership commitment, social environmental impact, and market readiness to Vietnam's textile industries. Qua chương trình Green Tech Landing Pad của GIZ thì mình đã có được một điều kiện mà trước kia nhiều khi mơ cũng không có, được kết nối với cả một danh sách các doanh nghiệp dệt may hoặc quan tâm đến cái chủ đề hiệu quả năng lượng. Thực sự là nhờ có GIZ mình đã có được cái kết nối với một trong những khách hàng thành công nhất của IoTeamVN cho đến ngày hôm nay, đó chính là Vinatex. Tập đoàn Dệt may Việt Nam của chúng tôi là một trong đơn vị nghiên cứu, sản xuất và phân phối sản phẩm dệt may hàng đầu Việt Nam. Chi nhánh Tập đoàn Dệt may Việt Nam, nhà máy sợi Vinatex Nam Định đang phối hợp cùng với IoTeam thực hiện dự án quản lý năng lượng. Dự án đã và đang giúp chúng tôi giám sát năng lượng tiêu thụ trong quá trình sản xuất, từ đó đưa đến các giải pháp kịp thời tiết kiệm năng lượng, giúp giảm chi phí cũng như tuân thủ các quy định mới về xuất khẩu sang EU. Lần đầu tiên tiếp xúc với Vinatex thì các anh bên đấy có nói với mình một câu là cái quan trọng nhất với bọn anh là bọn anh cần thu thập được cái dữ liệu tiêu thụ năng lượng vừa chính xác mà lại vừa theo thời gian thực. Thực tế cái khó khăn của các anh ấy nằm ở cái chỗ là để đo được mức độ tiêu thụ điện, vì các lý do an toàn như các máy móc của nhà máy là thường là phải ngắt điện. Đặc biệt là với một cái nhà máy lớn như nhà máy sợi Nam Định thì việc ngắt điện gián đoạn như này là rất khó khăn và nó sẽ ảnh hưởng nặng nề đến quy trình sản xuất, đến kế hoạch kinh doanh. Vậy thì giải pháp ở đây là gì? Đây là một thiết bị giám sát năng lượng được thiết kế bởi đội ngũ của chính IoTeamVN. Khác với những cái thiết bị đo điện thông thường, thiết bị này sử dụng hiện tượng cảm ứng điện từ để có thể thu thập và đo được chính xác những tiêu chí về dòng điện, điện áp, tần số. Và với những dữ liệu mà thu thập được thông qua thiết bị này thì mình có thể xuất ra các báo cáo về tiêu thụ năng lượng theo ngày, theo tuần và theo nhu cầu của khách hàng.
Nhờ có thông tin từ các thiết bị này mang lại mà Viatech có thể đưa ra các giải pháp kịp thời, tiết kiệm từ 1,5 đến 2% cho mỗi kg sợi. Từ đó nhà máy có thể tiết giảm được chi phí sản xuất và bảo vệ môi trường. Đó chính là thành công lớn nhất của dự án này. As GSZ, we always look for new initiatives that tackles today's challenges. One example is IoT BN's partnership with Vinatex, which is a leading example of the success of the facilitation work to make a real difference for society, the environment, and like-minded businesses. This collaboration shows that energy management isn't just a hurdle, but also a chance for companies to boost their reputation and efficiency. Thay mặt cho toàn thể công ty IoT VN, mình xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến chính phủ Đức, GIZ cũng như Vinatech đã tạo rất nhiều cơ hội cho công ty mình được đồng hành và thực hiện dự án vừa rồi. Cùng với sự đồng hành của GIZ, IoT VN mong muốn có thể tiếp tục mang đến các giải pháp quản lý năng lượng làm bởi người Việt Nam, dành cho người Việt Nam để tiếp cận tới nhiều doanh nghiệp Việt Nam hơn nữa và thường xuyên hơn nữa.